tiếp tục chuyển sinh sang các thế giới Dead Cell khác. Và ở thế giới này là thế giới con đường Mafia. Như thường lệ, tôi sẽ nói sơ qua về bối cảnh của thế giới. Vào năm 1935, các băng đảng tội phạm đã biến đất nước trở thành sân chơi của chúng. Tài sản bị cướp bóc, người dân bị áp bức. Và tôi là người duy nhất có khả năng phản kháng lại bọn tội phạm và cố gắng đi đến cuối con đường nằm tại 80.000m để đánh bại tên trùm của các tên trùm. Nếu muốn đến được 80.000m, tôi cần phải lái xe chạy qua các địa điểm có những tên tội phạm nguy hiểm nhất từ trước đến nay, thu nhặt các món đồ có giá trị từ chúng và đem bán nhằm mục đích trang bị vũ trang để tự vệ khỏi bọn tội phạm. Thế thì tôi có thể đánh bại tên trùm và mang lại sự yên bình cho người dân, hay là tôi sẽ gục ngã trước nòng súng của chúng. Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, trước tiên vào thế giới, tôi sẽ giới thiệu qua về lớp nhân vật tôi đang sử dụng. Hiện tại tôi đang sử dụng nhân vật vô vũ khí. Khi bắt đầu, tôi sẽ được một khẩu súng tiểu lên kèm với 50 viên đạn. Chưa hết, tôi đang trải nghiệm thế giới này cùng một người bạn đã vào sinh ra tử cùng tôi nhiều lần. Và nhìn này, ở thời điểm khởi đầu tôi lại nhận được thêm băng đạn cho súng. Thế là tôi có gần 100 viên đạn. Nơi chúng tôi đang ở có vẻ là chỗ ở của một ai đó. Có vài căn nhà ở đây. Trong nhà có vài món đồ giá trị để trao đổi ở gian hàng. Tôi sẽ cố nhặt hết những món đồ để xem chúng có thể bán được giá bao nhiêu. Hai gian hàng bên ngoài chắc hẳn là nơi để mua bán. Tôi sẽ bán chúng ở đây. Quá tốt, tôi đã bán và nhận được 2 túi tổng cộng 40 đồng. Còn về gian hàng đương nhiên sẽ mất tiền nếu tôi mua các món đồ đang được bán. Trước khi mua vật tư tại gian hàng cho chuyến đi, có lẽ tôi sẽ thử điều này. Tôi rất xin lỗi hai anh bạn chủ gian hàng, bởi vì thời điểm khởi đầu rất khó khăn cho người mới như tôi, nên tôi buộc phải xuống tay với hai anh. Giờ thì tôi sẽ lấy hết tài nguyên ở trên kệ gian hàng. Trước mắt thì hai chúng tôi đã có vũ khí cận chiến riêng cho bản thân. Anh ấy là người thích sử dụng binh ba, còn tôi thì thích dùng rìu chặt gỗ, hy vọng sẽ hữu dụng khi ở thực chiến. Điều cuối cùng tôi muốn nói đến là chiếc xe sẽ hộ tống chúng tôi đến với 80.000m. Đây là loại xe tải nhỏ dùng để chở hàng hóa rất phổ biến vào thế kỷ 20 như hiện tại. Tuy nó không chạy nhanh, nhưng sẽ đủ sức chở chúng tôi đến quãng đường cuối cùng. Chiếc máy ở trên thùng xe phía sau sẽ là chỗ để đổ xăng tiếp nhiên liệu cho xe. Một bình xăng sẽ được 25% nhiên liệu, vậy cũng ổn rồi. Mọi thứ đã chuẩn bị đâu vào đó. Anh bạn của tôi sẽ lái xe, còn tôi thì sẽ làm nơ xe. Giờ thì tiến đến phía trước và cùng xem sẽ có gì đang chờ đợi. Chỉ mới chạy được 900m thì đã bắt gặp một thị trấn nhỏ ngay bên đường. Rất nhiều tội phạm đang trú ngụ ở đây. Vậy thì ngày hôm nay bọn tôi sẽ giải phóng cái thị trấn nhỏ này. May thay tôi có khẩu súng mạnh ở giai đoạn đầu. Với lại tôi cần phải cẩn thận. Có vài tên cầm gạch và ném về phía tôi sẽ bị trói một thời gian ngắn. Thậm chí có cả tên cầm khiên trên tay. Chưa gì hết tôi thấy bắt đầu khó nhai rồi đấy. Hai chúng tôi vẫn không biết đụng độ thị trấn ngay lúc đầu là điều may hay là xui. Nhưng trước mắt tôi thấy số lượng tội phạm ở đây càng ngày càng tăng. Ôi trời, còn có cả tên cầm bom. Đứng gần hắn là banh xác rồi. Có 2 chai rượu hiếm ở đây, tôi sẽ nhặt hết. Đôi khi các tên tội phạm khi đã bị hạ, trong người chúng sẽ rơi ra túi tiền với giá ngẫu nhiên, có lẽ là tiền cướp từ người dân. Những tên cầm khiên không thể nào hạ được bằng việc dùng súng. Nếu súng không hạ được, vậy thì hãy dùng cận chiến. Nhìn xem, trong nhà có người dân bị chúng bắt cóc. Vẻ mặt anh ấy đang rất tuyệt vọng. Một người tốt như tôi không thể nhắm mắt làm ngơ được. Điều đặc biệt ở thế giới này là cứ mỗi khi cứu một người dân vô tội, người được cứu sẽ nguyện đi theo sát cánh cùng. Tôi sẽ tận dụng điều này để lập ra băng đảng riêng cho tôi. Có vẻ như người bạn cộng sự anh ấy đã cướp được chiếc xe mô tô từ bọn tội phạm, lại còn có thể chở thêm người phía sau. Chuyện này càng lúc càng hay phết. Tôi đã đi quanh khu thị trấn và nhặt được vô số đồ vật quý hiếm. Khả năng cao các món đồ chúng tôi đã nhặt được sẽ bán được giá hơi tại 10.000m. Giờ đang là giữa đêm, trời đang mưa rất nặng hạt. Chúng tôi đã cứu được vài người dân vô tội và rất nhiều vật đắt đỏ. Được rồi, chúng tôi đã giải phóng xong nơi này, rời khỏi đây và tới nơi kế tiếp thôi. Lại có thêm người dân bị bọn tội phạm bắt cóc. Lần này chỉ là căn nhà đơn lẻ trên đường. Chúng tôi sẽ tới cứu ngay đây. Ổn rồi, anh bạn. Giờ anh đã được an toàn. Bọn tội phạm có rời ra một con dao. May thay dao sẽ nhanh hơn dùng rìu. Tôi sẽ dùng một lúc 2 vũ khí cận chiến. Ở bên trong nhà vẫn còn sự hiện diện của cái ác. Tôi sẽ xử lý nhanh chúng. Khi hạ tội phạm, tôi sẽ ưu tiên hạ tên mặc áo đen, bởi vì trên tay hắn đang cầm một cái bộ đàm. Hắn sẽ gọi đồng bọn ra liên tục. Hạ hắn đầu tiên là việc đúng đắn nhất. Vậy là căn nhà này đồ tôi nhận nhiều nhất là băng gạc. Chưa gì mà tôi đã có trong người gần 10 chiếc băng gạc. Thế thì muốn chết cũng khó. Ngay trên đường bọn tôi thấy một loài sinh vật khá thú vị, chính là lợn. Thật không hiểu nổi tại sao lợn lại xuất hiện ở vùng đất hẻo lánh này. Hay có lẽ là lợn của ai đó làm mất. Thôi mặc kệ, đi đến chỗ kế tiếp thôi. Đây rồi, trước mặt chúng tôi là khu chợ 10.000m. Dễ hiểu hơn là cứ 10.000m sẽ đều gặp một khu chợ giống vậy. Nhìn mọi người dân trong chợ bán hàng trông rất ấm cúng nhỉ. Thôi nào, bỏ chuyện khu chợ qua một bên. Giờ chúng tôi phải bán tất cả món đồ đã thu nhặt được. Trước mắt thì những đồ vật quý giá bán được có giá hơn cả tôi mong đợi. Và sau khi bán xong, tôi có tận gần 800 đồng. Phải nói là thế giới này kiếm tiền cực kỳ dễ dàng. Khởi đầu mà đã được gần 800 đồng, còn gì tốt hơn bằng chứ.
Với số tiền khổng lồ như này tôi cũng đang phân vân không biết nên mua cho mình thứ gì thật hợp lý. Có lẽ tôi sẽ mua cho súng thật nhiều đạn, không có đạn dược thì mọi chuyện sẽ khó khăn hơn, và mua thêm một thùng xăng. Chiếc xe của chúng tôi nó chạy không tốn nhiều xăng cho lắm, nên mua một thùng xăng là đủ cho chặng đường kế tiếp. Tôi đã xem qua khu chợ, giờ tôi sẽ xem thử cửa hàng xe hơi tại đây. Đập vào mắt tôi tại cửa hàng này là rất nhiều chất lỏng dễ cháy nổ, và xe máy cũng được bán với giá hơn 1.000 đồng. Thứ đặc biệt nhất là thùng xe kéo bằng gỗ. Tôi có thể mua thêm thứ này để gắn vào khóa kéo sau xe, vậy là thêm được một thùng xe nữa đấy. Hiện tại chúng tôi đã đi được 14.000 mét. Bên trái chúng tôi thấy có vài căn lều nhỏ, dường như là của người dân dựng nên, phải ghé vào mới biết được. Ra là vậy, nhưng căn lều này là của những người dân đang tìm một công việc. Tôi có thể tuyển dụng họ để trở thành đồng minh của tôi, và có vài vật giá trị xung quanh tôi có thể lấy được. Vừa dứt câu thì họ đột nhiên tiến về phía xe chúng tôi để đánh nhau với ai đó. Tôi nhìn kỹ lại là một tên trộm. Tệ thật, hóa ra ban đêm sẽ có trộm, tôi phải đề phòng hơn. Việc hạ tên trộm giống như là bài kiểm tra về khả năng của những người này vậy. Thôi được, tôi đã nhìn được cách các anh đã hạ tên trộm nhanh gọn lẹ và dứt khoát như nào, nên tôi sẽ chỉ thuê một người cầm súng tiểu liên với giá 150 đồng là đủ. Chúng tôi đã định đi tiếp. Sau khi thuê xong thì chúng tôi nhận ra phía trước con đường là trạm chốt của bọn tội phạm. Không cần phải đoán, đây là chốt của chúng tạo ra nhằm để thu tiền phí người dân nếu muốn qua được bên kia. Lần này chúng quá xui xẻo khi thu tiền phí ngay bọn người được trang bị vũ trang tận răng, và thật hụt hẫng, chúng không có gì ngoài băng đạn súng lục. Thôi kệ, gác cần chốt chặn lên và tiếp tục cuộc hành trình được rồi. Ở 16.000 mét, bọn tôi lại bắt gặp một địa điểm thú vị khác, nhưng địa điểm lần này trông có vẻ hoang dã hơn. Một hóa thạch bộ xương khổng lồ của loài thú tiền sử nào đó mà tôi không rõ. Có vài tên tội phạm ở đây, xử lý bọn này không có gì quá khó với bọn tôi. Quá tuyệt, có súng lục ngay trên bàn, không nhặt thì sẽ rất phí. Nếu nhìn thoáng qua bộ xương thì trong đầu nghĩ thường sẽ có điều gì đó bí ẩn và sức mạnh ma thuật. Nhưng thực sự nơi này giống với các nơi lúc trước, chỉ vài món đồ linh tinh nằm rải rác xung quanh. Vậy mà bọn tôi cứ tưởng có thể làm hồi sinh quái vật bộ xương cơ chứ. Dù sao thì bộ xương cũng chỉ là một bộ xương, chúng tôi cũng hơi chưng hửng một chút. Sao cũng được, tiếp tục câu nói quen thuộc, tiến đến nơi phía trước thôi. Đi được thêm một đoạn ngắn thì tôi thấy phía bên phải đường có hang động kỳ lạ, rất nhiều tinh thể quý hiếm đang phát sáng bên trong. Ở gần hang động còn thêm công trình khác nữa, nhìn trông giống khu bệnh xá hoặc khu trại của bọn tội phạm vậy. Bọn tôi sẽ ghé vào khu đằng trước rồi kế tiếp sẽ đi vào hang động. Chúng tôi còn chưa vào hẳn bên trong thì một tên trùm từ trong trại đi ra tiếp đón chúng tôi. Trùm thì đương nhiên thể chất và sức tấn công cũng vượt trội hơn những tên lính tép diêu. Thậm chí hắn chỉ tung một đòn đánh thường thì cũng đủ khiến tôi choáng vài giây. Không xong rồi, lần này tôi đã đụng nhầm ngay tên trùm quá hổ báo. Kể từ lúc bắt đầu đến giờ đây là lần duy nhất tôi buộc phải sử dụng băng gạc để hồi máu, đen đủi thay súng lại hết đạn. Kiểu này hai bọn tôi phải cùng hợp lực với nhau mới có thể tiêu diệt được tên trùm mặc áo ba lỗ. Tốt rồi, cuối cùng tên này cũng chịu ngã xuống, và khi hắn chết, hắn có rơi ra rất nhiều đồng xu vàng. Những đồng xu này là một loại tiền tệ ở ngoài sảnh thế giới, giờ thì đã bên trong thế giới, tôi nhặt cũng chỉ cho vui. Sau khi đã giải quyết xong tên trùm, giờ chúng tôi sẽ vào bên trong trại. Căn nhà bên trong có đồng hồ vàng, dây chuyền vàng và vài đồng xu vàng khác. Vậy là khu này chỉ có vậy, chủ yếu diệt tên trùm để nhặt xu vàng, không có gì đặc biệt ở đây. Khu trại đã xong, kế tiếp là khám phá hang động tinh thể. Hãy xem chúng tôi có thể tìm thấy bên trong đó có những gì nào. Ở lối vào có hai tinh thể màu vàng và xanh lục nằm hai bên, trông nó thật lấp lánh và hào nhoáng phải không? Tôi và người bạn cộng sự của tôi đã vô cùng kinh ngạc khi thấy khung cảnh trước mắt. Trong hang động tràn ngập các tinh thể đủ loại màu cực kỳ bắt mắt. Đã có vài giây tôi lầm tưởng mình đã đi lạc vào vương quốc pha lê như trong phim luôn chứ. Nhưng tiếc rằng chúng tôi không thể tương tác hay là phá vỡ được tinh thể ở đây. Để phá được tinh thể thì có lẽ chúng tôi sẽ cần bom hoặc loại chất nổ khác. Đã vậy trong đây không có gì khác ngoài những viên đá tinh thể. Thực sự chúng tôi vẫn chưa biết ở đây sẽ ẩn chứa những gì. Hai chúng tôi đã đến được khu chợ 20.000 mét. Như thường lệ tôi sẽ bán tất các món đồ giá trị. Ở khu chợ lần trước tôi quên vào khu cửa hàng bán đồ y tế. Lần này tôi sẽ vào xem thử. Không có gì mới mẻ khi cửa hàng y tế đang bán băng gạc và bộ cứu thương như bao thế giới khác. Nhìn này, ở đây có bán thuốc kích thích thể chất. Loại thuốc này hầu hết chúng ta đều biết. Khi sử dụng, người dùng sẽ được tăng cơ chế phản xạ và đối phó cực kỳ nhạy bén trong một thời gian ngắn. Vì vậy nó mới có giá tận 55 đồng. Tôi sẽ mua hết chúng để phòng cho trường hợp cần thiết. Toàn bộ vật tư trang bị chúng tôi đã sẵn sàng bên trong người. Được rồi, tiến đến khu chợ kế tiếp ở nơi 30.000 mét nào. Đi được 4.000 mét thì lại gặp cái chốt chặn của bọn tội phạm. Lần này khác ở lần trước là chúng đặt hẳn những thùng dễ cháy nổ giữa đường. Có vẻ chúng đang trả mối thù mà bọn tôi đã dọn sạch chốt chặn của chúng. Lần giao chiến này chúng đã đầu tư khá nhiều, kêu gọi cả một ông trùm ngầm ra tiêu diệt chúng tôi. Đặc biệt, tên trùm đeo mặt nạ này hắn có thể dịch chuyển như ý muốn đến nơi chỉ định. Nhưng dù có tuyệt kỹ đặc biệt thì cơ thể cũng chỉ là bằng da bằng thịt. Rất nhanh tôi đã giải quyết xong tên trùm. Ngay cả tên trùm ra đối phó thì bọn tôi cũng không ăn thua gì. Tất cả chúng một lần nữa đã thua ở trận chiến này. Chúng có để lại cho tôi rất nhiều đạn súng. Trên cả tuyệt vời rồi. Quá nhanh quá nguy hiểm. Bọn tôi đã đến được 30.000 mét. Nhưng hãy nhìn phía trước xem, bên trong khu chợ đang xảy ra một cuộc ẩu đả vô cùng lớn. Khả năng cao bọn mafia đang muốn chiếm khu chợ.
Kết quả là khu chợ đã thắng, chỉ mất có vài người, phải công nhận bọn mafia chúng quá khờ, toàn bộ người dân ở chợ cực kỳ là nhiều, mà chúng lại muốn xâm chiếm, thật không hiểu nổi. Hiện tại đang là 35.000 mét, chúng tôi một lần nữa lại đụng độ chốt chặn của bọn tội phạm. Tôi không nghĩ chúng lại thù dai đến như vậy, liên tục dựng nên những cái chốt chỉ để trả thù bọn tôi. Nếu chúng muốn chơi, thì chúng tôi cũng muốn chiến. Đang chiến đấu với chúng, thì bất chợt một con rắn lục cỡ to lao nhanh về tôi. Theo quán tính tôi xả đạn liên tục vào nó, thật kinh hãi, bọn chúng nuôi rắn để làm thú cưng. Theo tôi thấy cái chốt này chúng đã rút kinh nghiệm với chốt lần trước, không hề bỏ lại các món đồ tài nguyên cho bọn tôi lấy, không gì khác ngoài những tên tội phạm. Dù sao tôi cũng không cần, lái xe đi tiếp được rồi. Một địa điểm cực kỳ hoành tráng nằm tại 42.000 mét, rất nhiều toa tàu đã bị những tên xã hội đen chiếm lấy. Toa tàu thứ nhất tôi vào có khá nhiều đồ vật vàng bạc, chắc hẳn các toa còn lại cũng như vậy. Hôm nay sẽ là một ngày dài bởi vì chúng tôi sẽ giải phóng tất cả toa tàu hỏa. Càng nhiều vật quý hiếm bao nhiêu thì số lượng tội phạm càng nhiều bấy nhiêu. Sự thật tuy rằng công nhận số lượng chúng vượt xa với sức tưởng tượng, nhưng nhìn kỹ lại chỉ toàn các tên lính lác, không có tên trùm nào lảng vảng. Diệt hết đám du côn này chỉ là vấn đề thời gian. Đánh nhau từ sáng đến giờ thì trời cũng đã tối, tôi chỉ diệt được hơn phân nửa bọn chúng, tôi mất khá nhiều sức. Bù lại, rất nhiều món đồ đắt đỏ đang chờ tôi để lấy hết chúng, xem như là một phần thưởng sau khi dọn sạch nơi này, tôi sẽ cố hết sức có thể. Ôi trời, có thanh kiếm katana trong toa tàu, tôi cũng không cần lắm, thôi thì cứ nhặt xem như có còn hơn không. Đây chỉ là phân nửa số đồ trong tàu mà hai bọn tôi đã nhặt, hiện giờ số lượng đồ đã lấp đầy thùng xe, cộng thêm với cả nửa số đồ còn lại chưa nhặt thì chúng tôi trở thành nhà giàu của tất cả mọi nhà giàu rồi. Con tàu này khá là dài, ước lượng từ đầu tàu đến cuối tàu thì khoảng hơn 100 mét, đi bộ cũng mỏi chân đấy chứ. Chúng tôi đã dọn sạch hết đám tội phạm, và chúng lại bắt cóc người dân để trên con tàu. Anh bạn bị bắt cóc hình như anh ấy đang cầm trái lựu đạn thì phải. Không được rồi anh bạn, tôi rất dị ứng với đồ vật cháy nổ, tôi không muốn chết một cách nhảm nhí chỉ vì đồng bọn của tôi làm nổ bom gần tôi. Tôi đành phải bỏ mặt anh ấy lại con tàu. Anh hãy cố gắng bảo trọng nhé, chúng tôi tiếp tục lên đường đây. Có một điều tôi quên nói, nếu chẳng may xe cách quá xa với tôi có thể dịch chuyển đến xe chỉ với một lần nhấn nút. Điều này sẽ có ích khi tôi bị lạc ở đâu đó. Trời đất ơi, tất cả túi tiền mà chúng tôi đã bán các món đồ giờ nó nhiều như núi, trong khi đó hiện tại trong người tôi có hơn 1.300 đồng. Phải nói là ngay từ đầu hai bọn tôi đã rất thích thế giới này vì kiếm tiền khá dễ khi mới ở 10.000 mét. Tôi đã mua xong những thứ cần thiết, giờ còn hẳn hơn 3.000 đồng. Người bạn cộng sự của tôi anh ấy đã mua thêm một thùng xe kéo nối tiếp với thùng xe đầu tiên. Như vậy sẽ chở được nhiều đồ hơn so với chỉ có một thùng xe, tránh trường hợp không còn chỗ chứa đồ ở địa điểm con tàu lúc nãy. Tôi vừa lấy được thêm chiếc xe máy ở nơi này, vậy giờ chúng tôi đã có 2 xe, đủ cho 2 người lái muốn chạy đến đâu cũng được. Chúng tôi đã thử chạy xe máy liên tục trong khoảng thời gian dài, thì chúng tôi phát hiện xe này không hề hết xăng, dễ hiểu hơn là sẽ chạy được vô tận mà không lo về nhiên liệu. Nhược điểm của loại xe này sẽ chạy chậm hơn nhiều với xe 4 bánh, cũng thuyết phục mà đúng chứ. 70.000 mét cho mục tiêu đánh bại tên trùm cuối cùng, chỉ còn 10.000 mét nữa sẽ đến hồi kết. Vừa dứt câu thì một con sói chui từ đâu ra tấn công tôi. Giờ tôi mới nhận ra thế giới này có cả sói, rất có thể 10.000 mét cuối cùng tôi gặp cả voi luôn mất. Ngân sách của hai bọn tôi cũng còn rất dư dả, súng đạn đã đầy đủ, không cần mua gì nhiều, mua thêm vài ống tiêm kích thích nữa là được. Nếu từ đây đến 80.000 mét không có địa điểm nào mới, chúng tôi sẽ chạy một mạch đến nơi con trùng cuối cùng đang ở. Thật kỳ lạ, có vẻ như chúng tôi đã lạc vào bên trong thế giới khác. Màu sắc môi trường xung quanh liền chuyển sang màu xanh lục ngay tức khắc. Chưa hết, nơi này có thể thấy có vài tên ăn mặc rách rưới trên tay còn cầm vũ khí nhìn trông rất ác ý. Như theo trang phục họ đang mặc và ngữ cảnh xung quanh, tôi có thể đoán đây là một bộ lạc nguyên thủy, nhưng tôi không hiểu sao lại có màu xanh lục được bao phủ xung quanh. Đúng như tôi nghĩ, họ chính là một bộ lạc, bằng chứng cho thấy họ còn đang nướng thịt để ăn giống với thời kỳ đồ đá. Có thanh kiếm đầm này nằm ở dưới đất, hãy thử nhặt xem sao. Điều này thật điên rồ, có một bức tượng đá không đầu ở giữa nơi này, phía dưới chân bức tượng có 3 bệ đá được ghi chú với nội dung gì đó. Chắc hẳn những dòng ghi chú này sẽ là dấu hiệu gợi ý 3 món đồ cần phải đặt trên bức tượng. Bệ đá đầu tiên được ghi là tìm xác sư tử cổ, được giữ an toàn trong một ngôi nhà, có thể xác sư tử sẽ nằm ở bên trong ngôi nhà gỗ đằng trước. Không phải là xác sư tử, mà là một đầu sọ của sinh vật nào đó. Bệ đá thứ hai, bên cạnh ngôi đền, một vật phẩm lãng quên đang chờ đợi, chính là thanh kiếm đầm lầy mà bạn tôi đã nhặt lúc nãy. Bệ đá cuối cùng, nơi nước đổ về, một viên đá xanh tươi phát sáng. Ra là vậy, món đồ cuối cùng sẽ là viên đá màu xanh liên quan đến nước. Có lẽ viên đá nằm ở dưới hồ nước, chúng tôi sẽ lái xe chia ra đi tìm nó. Nó đây rồi, mất gần 10 phút để tôi tìm được hồ nước này. Và ở giữa hồ có viên ngọc xanh tươi đúng với gợi ý ở bệ đá. Giờ thì đem nó lại bức tường là đã đủ 3 món đồ để làm nghi thức bí ẩn. Món đồ cuối cùng là viên đá này, tôi đang có linh cảm, một khi đã đặt lên, chắc chắn sẽ có thứ gì đó xuất hiện.
Tôi vừa thấy một tia sét màu xanh lục đánh thẳng vào tảng đá lớn ngay bức tượng, và kinh khủng hơn, một thanh kiếm ma ám được cắm sâu vào tảng đá. Trong khi tôi đang cầm thanh kiếm trên tay, tôi đã cảm nhận được nguồn năng lượng hắc ám đang chạy xung quanh người tôi. Vậy là 3 món đồ mà bọn tôi đã gian nan đi tìm sẽ triệu hồi được thanh kiếm này. Có thể thấy khi thanh kiếm được chém vào không khí, một tia sét hắc ám sẽ đánh vào mục tiêu ở phía trước, thậm chí nó có thể làm tổn thương đồng minh của tôi. Thanh kiếm này quá là đáng sợ. Được rồi, thanh kiếm tôi sẽ thử với bọn tội phạm. Giờ thì nên chuồn ra khỏi đây thôi. Nhưng khoan đã, có một tên trộm đang cố trộm đồ của chúng tôi. Sẵn tiện tôi sẽ thử sức mạnh của thanh kiếm. Chết tiệt thật, tên trộm hắn có mang theo một trái bom trên người, và tia sét của thanh kiếm đã vô tình làm kích nổ trái bom. Tôi không ngờ cái chết lúc nãy của tôi lại vớ vẩn đến như vậy. Cũng may là tôi còn đồng minh để hồi sinh trở lại. Không ổn tí nào, sau cái chết của tôi, những món đồ súng và đạn dược trang bị khác đều biến mất, chỉ còn vài món đồ linh tinh nhặt lại được. Thật là thảm hại, kiểu này làm sao tôi có thể tiêu diệt tên trùm ở 80.000 m đây? Thôi không sao, tôi sẽ sử dụng tạm cây súng anh bạn của tôi. Tôi cũng đã trải qua rất nhiều thế giới Dead Cell khác, thường thì ở nơi điểm cuối sẽ có rất nhiều đạn và súng, hy vọng thế giới này cũng có. Giờ thì chắc chắn không còn địa điểm nào khác nữa, vì vậy chúng tôi sẽ lái xe thẳng đến 80.000 m, chiến thắng đang chờ đợi, tiến lên nào. Sau bao nhiêu thử thách khó khăn thì chúng tôi đã đến được nơi này, 80.000 m, công trình đằng xa trông như một pháo đài rất kiên cố. Đầu tiên tôi sẽ thả hết đồng bọn của tôi ra, sau đó sẽ dùng xe máy để tiếp cận nhằm dò xét tình hình. Hai bọn tôi đang rất gần với pháo đài, có đến 10 tên tội phạm đang canh gác ở phía trước. Đừng lo, bọn chúng đi bộ, còn tôi thì lái xe, nên lợi thế sẽ nghiêng về tôi. Khó khăn ở đây có lẽ là người bạn của tôi, anh ấy đã đưa súng cho tôi, vì vậy anh ấy chỉ đang dùng thanh kiếm ma ám, sẽ rắc rối nếu đánh cận chiến khi số lượng chúng quá đông. Chúa ơi, nhìn xem, số lượng chúng ngày càng tăng theo thời gian, cứ chiến đấu chay như vậy đến khi súng hết đạn thì chúng tôi sẽ thua. Tôi sẽ cố vào bên trong để kết thúc nhanh chuyện này. Càng lúc càng trở nên tồi tệ, người bạn của tôi anh ấy đã hy sinh. Không sao, chúng ta còn rất nhiều băng cạc, anh sẽ được cứu trong giây lát. Được rồi, bọn tôi đã vào được bên trong. Đúng như tôi nghĩ, khá là nhiều đạn súng ở nơi này, còn có cả khẩu súng ruột của tôi, nhặt ngay và luôn. Tên trùm đã chịu lộ diện, hắn đã lấy đàn em ra để bảo vệ hắn khỏi chúng tôi. Giờ thì đàn em của ngươi không còn ai, ngươi chính là nguồn gốc của các băng đảng. Chúng ta sẽ hạ ngươi để lấy lại hòa bình cho đất nước. Data transfer.